Tiếp nối hai chiến lược trước, hôm nay mình sẽ nói nốt hai gương mặt còn lại trong danh sách copy trade trên sàn Vantage nha. Đầu tiên là chiến lược BTC Phantom VN. Chiến lược này chỉ tập trung chạy vào Bitcoin. Điểm thú vị của nó là kết hợp với 3 bot AI nên là khá linh hoạt khi thị trường biến động mạnh. Nhưng bù lại dạo gần đây Bitcoin tăng giảm rất là nhanh nên rủi ro vẫn sẽ cao hơn vàng hay là Forex nha. Mình thấy chiến lược này phù hợp với ai thích tốc độ cao, có vốn linh hoạt và không ngại rủi ro. Cuối cùng là chiến lược Matrix Titan. Chiến lược này cũng chạy trên vàng và nó hoạt động như Dragon VN Finance, nhưng điểm khác biệt là nó chạy 24/24. Đây cũng là một chiến lược mà mình xếp vào mức rủi ro trung bình. Đối với người mới có vốn từ 40 đến 50 U thì mình khuyên là nên chạy các chiến lược an toàn và trung bình trước nha, rồi hẳn nâng cấp lên các chiến lược khác. Còn bạn thì sao? Bạn đã chọn một trong 4 chiến lược nào trên sàn Vantage? Comment cho mình biết với nha.